Okay. Vâng, thứ nhất là xin kính thưa giáo sư Gary Greenbaum. Vâng, kính thưa các anh chị đồng nghiệp, thì ngày hôm nay thì xin phép là chúng ta có buổi sinh hoạt khoa học với chủ đề là tổn thương thận cấp. Vâng, giáo sư Greenbaum thì là giáo sư về nhi khoa và cũng là giáo sư trưởng đơn vị về thận của trường đại học Emory. Với kinh nghiệm gần 30 năm trong ngành y thì hôm nay thì chúng ta sẽ được giáo sư sẽ trình bày về tổn thương thận cấp AKI. Một cái vấn đề mà chúng ta cũng thấy là ở các đơn vị, đặc biệt là những đơn vị của khoa thận cũng như đơn vị hồi sức hoặc đơn vị trung tâm ung thư, là chúng ta phải thường xuyên đối diện rất nhiều với bệnh nhân với cái tổn thương thận cấp này. Và chúng tôi sẽ hy vọng rằng với cái bài giảng này, với những cập nhật thông tin về tổn thương thận cấp thì chúng ta sẽ có những kiến thức rất là bổ ích cho các bác sĩ của chúng ta. Và cũng mong rằng là sau cái bài trình bày của ông, nếu các anh chị có những cái bài trao đổi cũng như là những cái câu hỏi thì chúng ta cũng mạnh dạn sẽ hỏi giáo sư để giáo sư có thể cho chúng ta được nắm nhiều được thông tin hơn. Vâng, xin mời giáo sư Gary Linh sẽ trình bày bài tổn thương thận cấp ạ. Vâng. Thank you. Thank you for that very kind introduction. Cảm ơn vì lời giới thiệu rất là chân thành của tiến sĩ Cao Việt Tùng ạ. Today I'm going to focus on the electrolyte problems that occur with acute kidney injury. Ngày hôm nay thì tôi sẽ tập trung trao đổi về những rối loạn điện giải gặp trong tổn thương thận cấp ở trẻ em. It has been a great honor for me to be visiting your incredible hospital here in Hanoi. Đó là một niềm vinh dự vô cùng to lớn của tôi khi được đến thăm và làm việc tại Bệnh viện Nhi Trung ương. I've been hosted very nicely by the Department of Nephrology. Tôi đã được khoa thận tiết niệu lọc máu chào đón và tiếp đãi rất là nồng hậu. I am so impressed by the work that they do here with their many patients with kidney problems. Tôi cũng rất ấn tượng với khối lực công việc và lòng tận tâm của các bạn khi chăm sóc các cháu bệnh nhân bệnh lý thận ở đây ạ. I thought I'd begin by showing you a few pictures of where I am from. Tôi xin được bắt đầu bài trao đổi của mình với một số bức ảnh của quê hương tôi ở Atlanta. This is the city of Atlanta with a view from our biggest park. Đây là bức ảnh chụp toàn cảnh của công viên lớn nhất ở Atlanta. And this is the most famous product that's made in Atlanta. It is the home of Coca-Cola. Đây cũng là một trong những điều nổi tiếng ở Atlanta trên thế giới, đó là Atlanta là quê hương khai sinh ra sản phẩm Coca-Cola. We even have a museum to Coca-Cola. Thậm chí chúng tôi có cả một bảo tàng về Coca-Cola ở Atlanta. And in 1996, Atlanta was the host for the Olympics. Năm 1996 thì Atlanta là thành phố chủ nhà để tổ chức Olympic mùa hè. It was the 100th anniversary of the modern Olympics. Yes. So now I will start talking about electrolyte problems in acute kidney injury. Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu trao đổi vào nội dung chính của bài giảng ngày hôm nay. This is a 14-year-old girl with a 3-week history of fever.
Chúng ta sẽ có một bệnh nhân nữ 14 tuổi có bệnh sử là sốt 3 tuần vừa qua. She also has a rash of her face and arms for 2 weeks. Bệnh nhân được ghi nhận là có ban ở trên cánh tay và trên mặt. She has swelling of her legs. Và có phù hai chân nữa. And in the emergency room, she is found to have an elevation of her creatinine to 221. Và khi cha mẹ đưa trẻ đến khoa cấp cứu thì bất thường ghi nhận là có chỉ số xét nghiệm creatinine máu là cao, là 221 micromol trên lít. And we would ask questions about her history and physical exam. Và khi đó thì chúng tôi sẽ có hỏi về bệnh sử và thăm khám lâm sàng của trẻ. Does she have acute kidney injury? Vậy chúng ta có thể coi rằng trẻ có một cái tổn thương thận cấp hay không? The answer is most likely yes. Câu trả lời có vẻ là có. These are the definitions of acute kidney injury. Đây là cái định nghĩa hiện tại của KDI về tổn thương thận cấp. It depends on elevation of creatinine. Dựa vào mức độ tăng của creatinine trong máu. Or decreased urine output. Hoặc là giảm bài niệu. But to know about acute kidney injury, you need to know their baseline creatinine. Nhưng mà để đánh giá hay kết luận tổn thương thận cấp thì chúng ta sẽ cần phải biết giá trị nền của bệnh nhân về creatinine. So in this girl, we don't know her baseline creatinine. Vâng, với bệnh nhân này chúng tôi thì không biết được cái giá trị creatinine nền của bệnh nhân là bao nhiêu. But we make the assumption that it was normal. Và chúng ta coi cái giá trị tham chiếu là bình thường. And therefore we assume that she has acute kidney injury. Như vậy và từ đó thì ta kết luận rằng là bệnh nhân nữ này là có tổn thương thận cấp. And over time, it will probably become clearer. Và dần dần thì một thứ sẽ rõ ràng hơn. As we see if her creatinine continues to increase. Và khi chúng ta thấy là creatinine tiếp tục tăng lên thì ta sẽ thấy tình trạng nó rõ ràng hơn nhiều. There are 3 broad categories of causes of acute kidney injury. Có 3 nhóm nguyên nhân chính gây ra tổn thương thận cấp. Can you think of the 3 causes? Các bạn nghĩ là có 3 nhóm nào ạ? You learn best if you try to think of the answers before I tell you. Như tôi đã trao đổi với các bạn trước đó rồi đấy. They are pre-renal. Có tổn thương thận trước thận, nguyên nhân trước thận. Renal. Tại thận. And post-renal. Và sau thận. Pre-renal is low perfusion to the kidneys. Vì những nhóm nguyên nhân trước thận thì có giảm tưới máu đến thận. Most commonly due to dehydration. Chủ yếu là hay gặp nhất là tình trạng mất nước của trẻ. Renal is injury to the kidneys themselves. Các nhóm nguyên nhân tại thận thì là tổn thương trực tiếp tại thận. Such as glomerular disease. Ví dụ như là bệnh lý cầu thận. Like lupus, which is what our patient most likely has. Như là trong bệnh lý lupus. And I saw many children today in this hospital with lupus and acute kidney injury. Và tôi cũng đã thấy nhiều bệnh nhân ở bệnh viện của chúng ta là đang điều trị lupus và có tổn thương thận cấp. So I think I picked the right example. Như vậy tôi thấy là có vẻ như tôi đã lựa chọn bệnh nhân mẫu ca bệnh đúng phù hợp rồi. And the third category is post-renal, some sort of obstruction. Còn về nguyên nhân sau thận ví dụ như là tắc nghẽn. Such as posterior urethral valves. Như là tắc nghẽn van niệu quản. Yes. All right. Yeah. So now we will talk about electrolyte disorders in acute kidney injury. Bây giờ ta sẽ trao đổi về vấn đề rối loạn điện giải trong tổn thương thận cấp. And I will name an electrolyte and you tell me whether it is low or high or normal in acute kidney injury. Tôi sẽ đưa ra một số chất điện giải chính và chúng ta sẽ xem nó là tăng, giảm hay bình thường trong tổn thương thận cấp nhé. So calcium. Đầu tiên là về canxi trong tổn thương thận cấp. Who
says this is high in acute kidney injury? Ai nghĩ rằng là canxi sẽ tăng trong tổn thương thận cấp ạ? Xin Raise your giơ hands giơ if tay you ạ. think it is high. Ai nghĩ rằng là canxi sẽ tăng trong tổn thương thận cấp ạ? Who thinks it is low? Ai nghĩ là sẽ giảm ạ? Xin giơ tay ạ. Raise your hands. Many say it is low. Như vậy nhiều người nghĩ rằng là giảm rồi. High or low? And the answer is Và low. câu trả lời là thấp. Or oftentimes it's normal. Thỉnh thoảng thì cũng có những trường hợp canxi bình thường ạ. The only time it's typically high is if high calcium is causing acute kidney injury. Trường hợp mà canxi tăng đó là gặp trong trường hợp là tăng canxi gây ra tổn thương thận cấp. Which we sometimes see in children. Thỉnh thoảng chúng ta gặp trong nhóm bệnh nhi của mình ạ. Why is it low? Tại sao lại canxi lại giảm ạ? It is low because there's less active vitamin D. Vì có tình trạng giảm 125 OHD. Because the kidneys make active vitamin D. Vì vitamin D là nơi sản xuất ra vitamin D hoạt tính. And without that you can't absorb calcium very well from the gut. Vì thế nên là sẽ không hấp thu được chuyển hóa được canxi tốt như bình thường. And the phosphorus is often high, which precipitates calcium. Phốt pho thì thường tăng. Our patient has a total calcium of 1.5. Bệnh nhân của chúng ta thì có canxi toàn phần là 1,5 mmol trên lít. So it is low. Như vậy là mức độ thấp so với bình thường. Is this an emergency? Are you very worried? Đây có phải là tình trạng cấp cứu mà chúng ta cần phải đáng lo ngại nhiều không ạ? No. Okay. What other information do you need to know to tell whether you should be very worried? Như vậy chúng ta sẽ cần phải biết những thông tin gì để xem cái thái độ xử trí của mình như nào ạ? Why might the total calcium be low? Tại sao canxi toàn phần của tôi lại thấp như thế? Especially in this patient. Albumin. Very good. Serum albumin. Vâng, chúng ta sẽ cần phải đánh giá đến albumin trong máu ạ. Why? Tại sao lại thế ạ? We will show you. Tôi sẽ chỉ cho bạn xem ạ. So, let's see. Oops. No. So it's Okay. not small. No worries. Yeah. Normally, half of the calcium in the blood is bound to albumin. Bình thường thì một nửa canxi trong máu sẽ được gắn với albumin ạ. And half is ionized. Một nửa trong đó là từ dạng canxi ion hóa. And that is because albumin is negatively charged. Và albumin mang tính âm, có ion âm là ion âm. And it binds albumin. Và cân bằng albumin. It binds calcium, I'm sorry. Yes. Nó là một cân bằng giữa albumin và canxi ạ. And it is the ionized calcium that determines if you have symptoms of low calcium. Như vậy là canxi ion hóa thấp thì được đánh giá trong cái hạ canxi có triệu chứng ạ. Such as seizures or tetany. Như là có cơn tetany hoặc là co giật ạ. And if your albumin is low, nếu albumin mà thấp, there's less total calcium. Chúng ta sẽ có canxi toàn phần giảm đi. But the ionized calcium can be normal. Nhưng mà canxi ion hóa thì là bình thường. And this child probably has lupus nephritis and has low albumin. Như vậy bệnh nhân này có thể có viêm thận lupus và có albumin thấp. And that may explain why her calcium is low. Và đó là lý do giải thích tại sao mà calcium của bệnh nhân này giảm. So the calcium is 1.5. Canxi toàn phần là 1,5 mmol trên lít. Her albumin is 1.2. Albumin trong máu của bệnh nhân là 1,2 gram trên dl. So very low. Đó là một mức rất thấp. How do you determine the effect of the low albumin on her calcium?
Giờ thì bạn có thể đánh giá được cái ảnh hưởng của albumin thấp trên bệnh nhân rồi chứ. There are two ways. Có hai hướng. One is to measure the ionized calcium directly. Một là chúng ta sẽ cần phải định lượng được canxi ion hóa trong máu. The other is to correct the total calcium. Thứ hai là ta sẽ phải tính đến canxi toàn phần hiệu chỉnh. Based on the albumin. Dựa trên albumin, đó là the measured calcium canxi canxi đo được, canxi toàn phần đo được. Is the albumin 4 minus the albumin times 0.2. Ta sẽ lấy canxi toàn phần đo được cộng với 4 trừ albumin nhân với 0,2 thì sẽ được cái ví dụ như ở dưới ạ. So here the corrected calcium is 2.0. Như vậy là ở bệnh nhân này thì canxi toàn phần hiệu chỉnh đó là 2,06 mmol trên lít ạ. And so that is not as concerning. Và với mức này thì không quá lo ngại. As 1.5. Như là 1,5 trong xét nghiệm ban đầu. It is still low. Mặc dù là vẫn là thấp. But not as low. Nhưng mà không quá là nặng nề. So it's not an emergency. Như vậy là không phải là tình trạng cấp cứu nữa rồi. So how do we manage low calcium? Vậy ta sẽ điều trị cái tình trạng hạ canxi trong tổn thương thận cấp như thế nào? We can give active vitamin D. Chúng ta sẽ bổ sung 1,125 vitamin D, vitamin D hoạt tính cho bệnh nhân. We can give calcium. Ta sẽ bổ sung canxi qua đường uống. And we can lower the phosphorus. Và ta có thể tính cách để làm giảm phosphor trong máu. All of those will help correct the low calcium. Cả ba phương pháp này thì đều giúp điều chỉnh lại lượng canxi trong máu của bệnh nhân. And you can even do dialysis. Và thậm chí ta có thể lọc máu. But that's an aggressive way of correcting calcium. Nhưng không phải là phương pháp đầu tay để xử trí hạ canxi máu trong tổn thương thận cấp. But it will help. Nhưng chúng ta vẫn làm một phương án trong điều trị. What about the potassium in acute kidney injury? Thế còn về kali thì sao ạ? High or low? Cao hay thấp đấy các bạn? Who says low? Ai cho rằng là kali sẽ giảm đấy ạ? Xin giơ tay ạ. Who says high? Ai cho nó là cao ạ? Very good. Vâng, rất tốt ạ. Why is it high? Tại sao kali lại tăng ạ? Because you have decreased excretion of potassium. Vì ta có giảm bài để mà giảm thải trừ kali qua nước tiểu. And you also have acidosis. Bệnh nhân cũng có tình trạng toan máu. Which tends to drive potassium out of the cells and into the blood. Và bệnh nhân của chúng ta có kali máu là 7,3 mmol trên lít. Our patient has a potassium of 7.3. Kali là 7,3 mmol trên lít ạ. Is that an emergency? Đây có phải tình trạng cấp cứu không các bạn? Who says yes? Ai đồng ý là cấp cứu xin giơ tay ạ? Yes. Very good. Vâng, đúng rồi. So the potassium is 7.3. What are we going to do to manage this? Chúng ta phải làm gì để xử trí tình trạng này đấy ạ? The first thing we'll do is want to repeat it because there's often fictitious hyperkalemia. Đầu tiên chúng ta cần phải làm lại một mẫu nữa để khẳng định chẩn đoán. Because of hemolysis. Vì có thể là có tình trạng vỡ hồng cầu. And so it's often good to repeat it. Yes. If the repeat is still high, we will want to obtain an ECG. Khi mà làm lại rồi mà kali vẫn cao, ta sẽ cần phải làm điện tim đồ ngay ạ. What are you looking for on the ECG? Sẽ có biến đổi gì trên điện tim của nhân tăng kali máu đấy ạ? We are looking for peak T waves. Chúng ta sẽ nhìn sóng P. Yes. And so when we have hyperkalemia, our first priority is to protect the heart from life-threatening arrhythmias.
Khi mà bệnh nhân có tăng kali máu thì việc đầu tiên và ưu tiên nhất đó là phải bảo vệ tim ạ. There are four things we can do to protect the heart. Ta có thể làm xử trí 4 điều sau để bảo vệ tim, bảo vệ tim mạch. Dạ. Can you think of four things to do? Bạn có nghĩ ra 4 điều gì không ạ? One is to give glucose and insulin and drive potassium into the cells. Một là truyền đường và insulin để đưa kali vào trong tế bào. The other is to give calcium, và đưa canxi, which will protect the heart from arrhythmias. Để bảo vệ cơ tim. You can also give a beta agonist like albuterol. Chúng ta có thể sử dụng chặn beta giao cảm như albuterol, which will drive potassium into the cells. Cũng với cơ chế là đưa kali vào trong tế bào. And you can give bicarbonate, especially if there's an acidosis. Và ta có thể bù bicarbonate nếu mà có toan máu. And it will drive potassium into the cells. Cũng cùng với cơ chế trên ạ. How fast do these work? Quá trình này đáp ứng nhanh không ạ? In minutes or hours? Trong từng phút hay từng giờ? Sau vài phút hay vài giờ ạ? Who says minutes? Ai coi là vài phút ạ? Xin giơ tay ạ. Who says hours? Thế là vài giờ ạ? Xin giơ tay ạ. Yes, it works in minutes. But do any of these remove potassium from the body? Khi mà chúng ta chuyển kali khỏi cơ thể. Yes. And the answer is no. Và đáp án là không. So these keep you from dying from arrhythmia, but do not remove potassium from the body. Nếu bệnh nhân sẽ có thể rối loạn nhịp tim, tử vong nếu ta không xử trí kịp thời. How can you remove potassium from the body? There are three ways. Làm nào ta đưa được kali ra khỏi cơ thể đấy ạ? Có 3 cách ạ. Can you think of three ways to remove potassium from the body? Bạn có thể nhẩm được 3 cách trong đầu chứ? One is to give a diuretic. Đầu tiên là lợi niệu quai, nếu mà bệnh nhân còn có thể bài niệu. A loop diuretic. But that only works if the patient can still pee. Lợi tiểu chỉ có hiệu quả nếu bệnh nhân vẫn còn có thể bài niệu được. But it will make them pee out potassium. Để có thể thải được kali ra ngoài. Or you can give them a potassium resin like K-oxalate. Ta thể dùng cây salad để đưa kali ra khỏi cơ thể. Either orally or rectally. Uống hoặc là thụ động môn. And it will remove potassium from the GI tract. Sẽ đưa kali ra khỏi đường tiêu hóa của bệnh nhân. Or the final way to remove potassium. Hoặc cách cuối cùng chúng ta cần đến đó là dialysis. Lọc máu. Very effective. Rất hiệu quả trong kiểm soát kali ở bệnh nhân. Now, how fast do these techniques work? Cái này thì có hiệu quả nhanh không ạ? Minutes or hours? Sau vài phút hay sau vài giờ ạ? They typically take hours. Thường là vài giờ. So the loop diuretic takes hours. The K-oxalate takes hours. Dialysis works fast. Yes, vậy là cả lợi tiểu, cả cây salad và thì đều có hiệu quả sau vài giờ, còn lọc máu thì hiệu quả nhanh hơn một chút. But it takes a while to get dialysis organized, so from a practical standpoint, it takes hours. Yes, chúng ta mất thời gian để quyết định lọc máu bệnh nhân sẽ cũng mất vài giờ. What about acid base in acute kidney injury? Còn về cân bằng toan kiềm trong tổn thương thận cấp thì sao? Do patients with acute kidney injury develop acidosis or alkalosis? Bệnh nhân tổn thương thận cấp sẽ có toan máu hay là kiềm máu đấy ạ? Who says acidosis? Ai nghĩ là toan máu ạ? A very smart audience. All right. Acidosis. Đúng rồi, đây là toan chuyển hóa, toan máu. Why? Tại sao đấy ạ? Why do patients with acute kidney injury have acidosis? Tại sao bệnh nhân tổn thương thận cấp thì lại có nhiễm toan máu ạ? It's because our body makes acid all of the time. Quá trình chuyển hóa thì luôn luôn tạo ra axit.
Infants make about 3 milliequivalents per kilo per day of acid. Khoảng 30 milliequivalent mỗi cân ở trẻ nhũ nhi. And teenagers about 1 milliequivalent per kilo. Ở trẻ lớn hơn thì khoảng 1 milliequivalent trên mỗi cân nặng. And our kidneys excrete that acid. Và thận thì có chức năng thải lượng canxi này, lượng axit này khỏi cơ thể. And if your kidneys aren't working, you can't excrete that acid. Và nếu mà là thận đã đặc nhiệm chức năng này và thải khỏi cơ thể. Our patient has a bicarb of 14. Bệnh nhân của chúng ta có HCO3- là 14 mg trên lít. Is this an emergency? Đây phải tình trạng cấp cứu không ạ? Probably not. Có vẻ như là không rồi. Unless they also have a respiratory problem and they have a respiratory acidosis and a metabolic acidosis. Và thường sẽ có bù trừ của hô hấp. But with a bicarb of 14, they will not be severely acidemic. Và với HCO3- là 14 thì cũng không phải là tình trạng toan máu nặng. Assuming their lungs work. Nhờ vào sự bù trừ của hô hấp. So it's not an emergency. Như vậy là không phải là tình trạng cấp cứu. However, we will want to eventually correct their acidosis because when their kidneys don't work, they will not be able to correct it themselves. Nhưng chúng ta vẫn sẽ phải kiểm soát tình trạng này vì khi tổn thương thận cấp thì sẽ tiếp tục tình trạng sẽ tiếp tục nặng nề hơn. Unlike other causes, for example, lactic acidosis, once you fix the problem, the kidneys will fix the acidosis. Chúng ta giả sử có toan lactic thì thận sẽ xử lý tình trạng này, tuy nhiên thận thì đang tổn thương rồi. So we would give them base, or dialysis can also fix the metabolic acidosis. Người ta sẽ đưa vào hệ đệm hoặc là mình sẽ bù bicarbonate hoặc là mình sẽ tiến hành lọc máu. And the base can be bicarbonate. Hệ đệm này có thể là bicarbonate. Or in little kids we often use citrate. Hoặc là citrate ở những trẻ nhỏ. What complication can you get from giving base to someone with kidney failure and a metabolic acidosis? Cái tác dụng không mong muốn nào ta có thể nghĩ đến khi ta bù toan cho bệnh nhân, bù kiềm cho bệnh nhân. One possible complication that you always need to think about is worsening hypocalcemia. Đó là làm trầm trọng thêm tình trạng hạ canxi máu của bệnh nhân. We talked about how half of the calcium is normally bound to albumin. Chúng ta đã vừa trao đổi rằng là một nửa canxi trong cơ thể được gắn với albumin. And half is ionized. Một nửa thì dưới dạng ion hóa. And it's the ionized that determines if you have symptoms. Và canxi ion hóa quyết định đến là hạ canxi có triệu chứng hay không. If you give bicarb to someone with a metabolic acidosis, khi mà ta đưa thêm bicarbonate vào cơ thể, the hydrogen ions that bind to albumin will be neutralized by the bicarb. Và sẽ được trung hòa với cái bicarbonate này. And you'll have more negative charges available to bind calcium on the albumin. Và ta sẽ có nhiều điểm ion âm hơn để gắn canxi ở trong máu. And the calcium will bind to the albumin. Canxi sẽ gắn vào albumin. And what will happen to the ionized calcium? Và điều gì sẽ xảy ra với canxi ion hóa được ạ? Will it stay the same or go down? Vẫn không thay đổi hay là sẽ bị giảm đi ạ? It will go down. Chắc chắn rồi, sẽ là giảm đi. So you always need to be aware of the ionized calcium before you give someone bicarbonate. Vì thế nên trước khi ta bù nanobica cho bệnh nhân thì ta phải chú ý đến canxi ion hóa. To avoid causing complications from hypocalcemia. Để tránh gây ra biến chứng hạ canxi máu. All right. So you go from 4 ionized calciums to 2. Và như ví dụ đây ta thấy từ 4 phân tử canxi ion hóa thì ta chỉ còn có 2 thôi. And so the bicarbonate could precipitate hypocalcemic symptoms. Thì thế có thể gây ra triệu chứng của hạ canxi máu nặng. All right. What about phosphorus in acute kidney injury? Thế còn phosphor thì sao ạ? Trong tổn thương thận cấp.
Up or down? Tăng hay giảm đấy ạ? High or low? It is high. Câu trả lời là tăng. Why is it high? Tại sao phốt pho lại tăng ạ? Because you have decreased excretion of phosphorus. Vì ta có giảm thải qua thận. The kidneys normally excrete the very high amounts of phosphorus that we eat every day. Thận đảm nhiệm chức năng thải phốt pho rất mạnh mẽ hàng ngày khi chúng ta ăn tiêu thụ thực phẩm. And food has lots of phosphorus in it. Thực phẩm ăn hàng ngày thì có hàm lượng các phốt pho rất là cao. It's very important to remember that normal phosphorus varies tremendously with age. Chúng ta cần nhớ rằng là phốt pho level này, mức độ phốt pho này thì thay đổi tùy theo độ tuổi. Normally, infants have much higher phosphorus levels than adults. Trẻ nhỏ, nhũ nhi thì có cái mức độ phốt pho cao hơn trẻ lớn. So a phosphorus level that would be considered normal in an adult could be severe hypophosphatemia. Vì thế một cái mức độ nồng độ phốt pho bình thường ở người lớn thì có thể là thấp ở trẻ nhỏ. In an infant. Đặc biệt là ở trẻ sơ sinh. So our patient has a high phosphorus for her age. Bệnh nhân của chúng ta thì có phốt pho là 2,3, là cao so với tuổi của trẻ. Is this an emergency? Đây phải tình trạng cấp cứu không ạ? Probably not. It's not that high. Có thể là với mức độ này thì không quá là cao. But we would like to eventually lower it. Extremely high phosphorus levels can worsen hypocalcemia, and then it is important to lower it. Sẽ là cấp cứu nếu mà cái phốt pho này cao do giảm canxi máu nguy kịch và phân bố canxi phốt phát trong mô biến đổi. And also, long-term high phosphorus levels will lead to calcium precipitation in the tissues, which is not good. Và cái phốt pho tăng kéo dài thì cũng không tốt cho phân bố canxi tại mô. So how do we manage hyperphosphatemia in acute kidney injury? Vậy ta xử trí như nào về tình trạng tăng phốt pho máu này? I bet you the nephrologists all know. Tôi biết rằng là các bác sĩ thận học thì đều biết cả rồi. A very common problem for us. Đây là một tình trạng rất phổ biến với các bác sĩ thận nhi. We will start out by limiting the intake of phosphorus in the diet. Ta sẽ giảm đầu vào bằng chế độ ăn. We would use binders. These are medicines that bind the phosphorus in our diet and prevent it from being absorbed. Và dùng các chất gắn. For example, calcium carbonate. Ví dụ như calcium carbonate. And then a variety of other non-calcium containing binders. Và chuyển các cái không gắn canxi khác. And then dialysis is very effective at removing phosphorus. Cũng rất là hiệu quả trong thải trừ phốt pho trong máu. Hemodialysis will lower it faster. Hemodialysis thì có hiệu quả nhanh hơn. But in acute kidney injury, you can get better control of phosphorus with continuous kidney replacement therapy. Nhưng mà với liệu pháp là thay thế thận liên tục thì có hiệu quả kiểm soát tốt hơn. And in fact, it works so well that we have to often add phosphorus back to the patient. Yes. Okay. Now we will move on to our final electrolyte, sodium. Bây giờ ta sẽ đi đến chất điện giải cuối cùng, đó là natri trong máu. Is the sodium typically low or high in acute kidney injury? Natri sẽ thường tăng hay giảm ở trong tổn thương thận cấp đấy ạ? It's usually low or normal. Thông thường thì natri sẽ giảm hoặc là bình thường. And why? Lý do tại sao ạ? What does the body normally alter to maintain a normal sodium concentration? Cơ thể thông thường sẽ điều hòa như nào để duy trì cái nồng độ natri bình thường trong máu? You have three choices. Chúng ta sẽ có 3 phương án lựa chọn. A is sodium and water. Muối và nước. B is water. Nước.
And C is sodium. Và chỉ muối thôi, chỉ natri thôi. Who says A? Ai chọn A giơ tay ạ? Who says B? Ai nghĩ là B ạ? And who says C? Ai chọn C đấy ạ? It is actually B. Câu trả lời là B. The body regulates the sodium concentration strictly by adjusting water. Cơ thể điều hòa nồng độ natri trong máu chặt chẽ với nước. Sodium excretion is determined by intravascular volume. Nồng độ muối nồng độ natri trong máu thì liên quan đến thể tích lòng mạch. It is not influenced by the sodium concentration. Và không ảnh hưởng bởi nồng độ natri. So no matter how low or high the sodium concentration is in the blood, như vậy là mức độ cao hay thấp của natri trong máu, the body does not adjust the urinary excretion of sodium based on the sodium concentration. Có thể sẽ điều hòa bằng nước ạ. The body regulates the sodium concentration by changing water. Cơ thể sẽ điều hòa natri máu với điều chỉnh cái lượng nước trong cơ thể đầu ra đầu vào. Either intake or excretion. Đầu vào nước và thải nước ạ. Oops. So if you drink a half liter of water, what will happen to your serum sodium concentration? Như vậy khi ta uống 500 ml nước thì điều gì sẽ xảy ra với nồng độ natri trong cơ thể ạ? You will add some water. Bạn đưa thêm một chút nước vào cơ thể. And your sodium concentration will fall a small amount. Và nồng độ natri hơi sẽ bị giảm đi một tí. What will you do in 30 minutes to correct the sodium concentration? Bạn sẽ làm gì trong 30 phút? Cơ thể sẽ làm gì trong 30 phút tới để điều chỉnh cái nồng độ natri này? You will go to the bathroom. Bạn sẽ đi vệ sinh ạ. And make urine. Yes, và tạo ra nước tiểu. And that explains why people with acute kidney injury develop hyponatremia sometimes. Vì thế nên chúng ta có thể giải thích được vì sao mà bệnh nhân tổn thương thận cấp sẽ có hạ natri máu. Because if they are not peeing at all, vì bài niệu bị ảnh hưởng, and they drink water, và bệnh nhân vẫn tiếp tục uống nước, they have no way of getting rid of that water. Và không cách nào để thải trừ cái lượng nước đi ra khỏi cơ thể cả. And so they can drink themselves into hyponatremia. Vì thế nên là bệnh nhân sẽ tự uống và tự làm mình hạ natri máu. Well, if I drink this, một lượng nước như thế này, my sodium will eventually fall if I drink enough. Nếu ta uống một lượng nước đủ lớn, nó có thể làm giảm natri máu trong cơ thể. But I'll stop making antidiuretic hormone. Nhưng mà và chúng ta sẽ ngay lập tức tiết ra các hormone chống bài niệu, hormone bài niệu. And then I will make lots of urine. Và sẽ tạo ra nước tiểu. And my sodium concentration will normalize. Và vì thế nên bình thường hóa được nồng độ natri trong máu. In a couple of days, it's going to get very hot here. Mấy ngày trước thì Hà Nội rất là nóng. And I will maybe want to go outside and watch a football game. Tôi ra ngoài và muốn xem một trận đấu bóng. But if I forget to bring something to drink, nhưng tôi quên mất không mang theo gì để uống cả. What will happen to my serum sodium concentration? Điều gì sẽ xảy ra với nồng độ natri trong máu của tôi? It will go up. Sẽ tăng. And what will I do to prevent me from developing hypernatremia? Như vậy ta sẽ làm gì để tránh cái tình trạng tăng natri máu này? There are two things that I will do. Có hai hướng. First, I will make antidiuretic hormone. Đầu tiên là ta có thể tiết hormone chống bài niệu. To decrease how much urine I make. Để tạo ra nước tiểu, giảm bài niệu. And the second thing I'll do is go find some water. Và cách thứ hai là tìm thứ gì đó để uống. And drink enough to lower my serum sodium to a normal level because I'll get very thirsty.
Uống đủ đến khi nào mà natri trở về bình thường, với lúc đó sẽ cảm thấy rất là khát. And so you can see if any patient has access to water, Với mà bệnh nhân mà có thể tiếp cận với nguồn nước, thirst will prevent them from developing hypernatremia. If any patient has access to water, thirst will prevent them from developing hypernatremia. Với tất cả những bệnh nhân mà có thể có đủ nguồn nước để uống thì cái cảm giác khát chính là phương pháp để điều hòa được natri trong máu. So a patient with acute kidney injury, if they have access to water, should not develop hypernatremia any more than any other patient. Với những bệnh nhân tổn thương thận cấp thì nếu mà còn vẫn uống nước và cảm giác khát bình thường thì có thể không bị tăng natri máu. And so patients with acute kidney injury can develop hyponatremia if they're not drinking, if they're drinking too much. Như vậy bệnh nhân tổn thương thận cấp thì sẽ có hạn natri máu khi không uống hay là khi uống quá nhiều. But they don't typically develop hypernatremia as long as they have access to fluid. Và khi bệnh nhân vẫn còn được uống thì sẽ không có tình trạng tăng natri máu này. So I will drink myself to a normal sodium. Và tôi sẽ chọn lựa là uống thêm để bình thường lại natri máu. Just like a patient with acute kidney injury would. Cũng giống như cách mà những bệnh nhân của chúng ta vẫn tự điều chỉnh. So our patient has a sodium of 130. Bệnh nhân của chúng ta thì có natri máu là 130 mmol trên lít. Is this an emergency? Đây có phải tình trạng cấp cứu không ạ? No. Không nothing bad will happen. Chưa có gì quá tồi tệ xảy ra cả. Severe hyponatremia với giảm natri máu nặng can cause seizures and brain herniation. Có thể gây ra co giật và thoát vị não. So if you have a patient with a sodium of 120 and they have seizures, you can give them hypertonic saline. Nếu bệnh nhân mà có natri máu rất thấp và có co giật thì chúng ta sẽ xử trí bằng nước muối natri clorua 3%. If you give them about 4 milliliters per kilo, you will raise their sodium by about 4 milliequivalents. Với mỗi 4 ml trên cân thì sẽ tăng natri lên 4 mmol trên lít. And that usually will reverse their cerebral edema. Và ta có thể đảo ngược lại cái tình trạng này. And stop the seizures. Và cắt cơn co giật. The management of hyponatremia in acute kidney injury. Về điều trị hạ natri máu trong bệnh nhân tổn thương thận cấp. Is to limit their water intake. Đó là giới hạn lượng uống đưa vào. And that will gradually correct their hyponatremia. Và sẽ dần dần cái natri hạ sẽ được điều chỉnh dần dần. Or you can use dialysis. Hoặc là ta có thể tiến hành lọc máu thay thế thận. That will also correct their hyponatremia. Cũng có thể điều chỉnh được natri máu. But we don't usually do dialysis just for hyponatremia. Nhưng thường chúng ta không làm vậy với những bệnh nhân hạ natri máu ở tổn thương thận cấp. And I will answer some questions. This is a picture of the university where I work with Atlanta in the background. Trước khi đến với mục hỏi đáp thì tôi xin chia sẻ hình ảnh của Đại học Emory và với ở xa xa đến thành phố Atlanta, quê hương của tôi. And this is our medical school. Đây là trường y của Đại học Emory. And this is our new hospital. Và đây là bệnh viện Nhi đồng Atlanta mới của chúng tôi. It's very big, but not nearly as big as yours. Mặc dù rất to rồi nhưng không thể to bằng bệnh viện Nhi Trung ương được. All right. Any questions? Các quý vị bác sĩ có câu hỏi nào thêm không ạ? Thank you for listening to me. Cảm ơn đã lắng nghe bài giảng của tôi. I'd be happy to answer any questions. Tôi sẵn lòng trả lời tất cả câu hỏi của quý đồng nghiệp ạ. Vâng. Trước hết thì tôi rất là cảm ơn. My name is Dr. Lan. I'm the director of the oncology center in our hospital. I'm very happy to hear this lecture. It's very interesting, and then it's very helpful for practice in our center. And the first question in tumoralogy syndrome, the patient, some patients have AKI,
and some patient is a very high, the hyper potassium, and then I would like to ask about the treatment for the patient is the AKI, for the patient is the tumoritis syndrome. Thank you. Câu hỏi của tiến sĩ Lan, giám đốc trung tâm ung thư về tình trạng tăng kali máu trong hội chứng ly giải u, thì xin giáo sư chia sẻ về hướng xử trí của tăng kali máu ở hội chứng này ạ. Yes, tumor lysis syndrome is very challenging. I just took care of a boy with leukemia with much worse tumor lysis syndrome than we were expecting. One has to be very aggressive with tumor lysis syndrome. Most patients who have hyperkalemia, you can stop them from taking in any potassium. Với bệnh nhân mà có hội chứng ly giải u thì vẫn là một thử thách lớn trong điều trị. Với bệnh nhân bạch cầu cấp thì tình trạng này thường là nặng nề, rất là nặng nề, và đa số bệnh nhân thì sẽ có tình trạng tăng kali máu. But in tumor lysis syndrome, the tumor cells are lysing, and so they're continuing to release huge amounts of potassium. Và trong quá trình bệnh sinh thì các tiếp tục sản sinh ra kali máu và làm cho kali máu tăng rất là nhanh. Remember, what is the normal potassium in the blood? Remember, what is the normal potassium in the blood? Chúng ta sẽ cần phải giảm cái kali trong máu. It is only 5. Thường là mức là 5 thôi. But the potassium in the cells is 150. Nhưng mà kali trong máu thì rất là cao. So you're releasing tremendous amounts of potassium with tumor lysis. Và vì thế nên là kali tăng rất là nhanh và được thải rất nhiều vào máu trong hội chứng ly giải u. So we are very proactive about placing a dialysis catheter in those patients when we're very worried about tumor lysis syndrome. Và khi mà chúng tôi có những nhóm bệnh nhân này thì tôi sẽ rất là chủ động trong lọc máu. You do all of the other usual things. Chúng ta làm tất cả những thứ trong quy trình vẫn làm, phác đồ vẫn làm. You might try Lasix. Chúng tôi cho tiểu furosemide, K-oxalate. K-oxalate. But many of these patients with severe tumor lysis will need dialysis. Nhưng những bệnh nhân có hội chứng ly giải u nặng thì vẫn cần đến lọc máu. And you want to be very proactive because the potassium can increase very quickly. Chúng ta sẽ cần rất chủ động vì kali sẽ tăng rất là nhanh. The other problem is hyperphosphatemia. Hyperphosphatemia. High phosphorus. Another problem is high phosphorus. Yes. Và một tình trạng khác là tăng phốt pho máu cao. And again, the levels can increase very quickly because the intracellular phosphorus is very high. Và cũng giống như kali thì cái phốt pho máu sẽ tăng rất là nhanh vì phốt pho trong tế bào cũng cao, ở mức độ cao. And you can do some things like restricting intake and using binders. Và chúng ta cũng có thể dùng đến là sử dụng chế độ ăn, giảm đầu vào từ chế độ ăn và dùng các chất gắn. But you have to be very proactive. Và cũng vẫn cần phải hết sức cảnh giác và chủ động. And some of these patients will need dialysis to help. Một số bệnh nhân thì cũng cần phải lọc máu vì tăng phốt pho máu. Because a very high phosphorus can lead to a very low calcium. Vì tăng phốt pho máu cao sẽ làm cho sẽ gây ra hạ canxi máu nặng. And also can cause precipitation of calcium phosphorus in the kidneys. Và sẽ làm và rối loạn nặng nề hơn tình trạng chuyển hóa các canxi này. You also have to remember with tumor lysis, the release of all of these toxins frequently causes acute kidney injury. Và cũng sản sinh ra nhiều độc tố khác gây tổn thương thận cấp thêm. And so the ability to excrete potassium and excrete phosphorus decreases. Và tôi sẽ cần phải giảm nhanh kali và phốt pho trong máu. And that's why dialysis is often necessary. Và vì thế nên thường là sẽ cần phải đến lọc máu. The third problem is very high uric acid levels. Very high. The third problem is very high uric acid levels. Yes. Và vấn đề thứ ba đấy là tăng acid uric trong máu rất là cao. And that can, the very high levels can worsen acute kidney injury. Và khi mà acid uric trong máu cao thì sẽ làm tiếp tục tổn thương nặng nề hơn tổn thương thận cấp.
Do you use respiricase here? Bạn có những cái ca nặng nào không? Yes. Respiricase has dramatically improved the management of tumor lysis syndrome. Respiricase has dramatically improved the management of acute tumor lysis syndrome. Respiricase. Và Rasmin cases cũng là một lựa chọn tốt trong điều trị hội chứng lý giải U ạ. This is an enzyme that degrades uric acid. Và ta làm giảm được cái axit uric trong máu. And so very few patients now have trouble with high uric acid. Và bây giờ thì vì nhờ đến Rasmin cases này thì chúng ta ít cái số lượng bệnh nhân phải gặp vấn đề vì tăng axit uric máu thì cũng đã giảm đi rồi. Before this, we used to have to alkalinize the patients to protect them from the high uric acid levels. Trước khi có cái này thì ta dùng đến allopurinol. But now with this medicine, we don't need to do that. Bây giờ thì ta đã có nhờ cái Rasmin cases này thì ta không cần phải làm như thế rồi. So I hope I answered your question. Hy vọng rằng là tôi đã trả lời câu hỏi cho tiến sĩ Lan ạ. Vâng, tôi rất là cảm ơn những cái câu trả lời của thanks so much for the answer. But I would like to take more question about the tumor lysis syndrome. We have a need hyperhydration. The patient is a need 3 liter to meters square per day. And then some patient in the very area. Then the patient need dialysis. Continue dialysis is very helpful for the patient because in the some patient in the need in the refer to the ICU to continue dialysis is the correct management or not? I don't know. Yes, we do a lot of dialysis for tumor lysis. We tend to be very proactive. Sometimes we anticipate their needs much more aggressively than we do in other patients who have acute kidney injury. So we do a fair amount of dialysis with tumor lysis. If there's any concern, either based on their tumor burden or based on their laboratories, that they're going to, have issues with hyperkalemia and hyperphosphatemia. Như vậy em có thể hiểu rằng là ở họ là họ lọc máu chủ động hơn, lọc máu chủ động đúng không ạ? Nên là giảm được cái tỷ lệ tụt cấp của bệnh nhân. Can I have a question? Hello. Yes. Can I have a question? Yes. Yes, and Dr. Phúc is a PQ physician, and thank you very much for interesting lecture. So I just would like to clarify the question. I understand Dr. Lan have just mentioned we have a condition, a situation why we would like you, in view of the nephrologist, to in between with the PQ physician as well as the oncologist in terms of like the tumor lysis syndrome. The question here is, in the tumor lysis syndrome, why the oncologist and hematologist, the recommendation is to hydrate the patient to avoid or to prevent an AKI. The question here is, when AKI already happened, so the dialysis is indication like you just said. But the question here is, why when the AKI already developed and we also put the patient on the intermittent hemodialysis, should we continue to hydrate the patient
with a lot of fluid when the patient is already has no urine output at all. So what is your view about this scenario? Yes. If they're still urinating, we try to continue to hyperhydrate them, and we'll even use Lasix to help them urinate because we want to avoid precipitation of uric acid and calcium phosphorus in the kidneys. But if they become anuric, we don't want to cause them to become volume overloaded. And so then we would stop the hydration. So we want to keep them euvolemic. And if we can't do that through either their own kidneys peeing or their kidneys peeing with the help of a loop diuretic, then we would stop the hyperhydration. Thêm Dạ, Sơn có thể dịch để anh dịch cho mọi người nghe được không? Dạ vâng, anh dịch được ạ. Dạ. Vâng, cái câu hỏi của tôi thì nó có một cái tình huống mà liên quan đến cái hội chứng ly giải U. Vì trong cái hội chứng ly giải U thì cái khuyến cáo điều trị là chúng ta phải truyền rất là nhiều dịch cho bệnh nhân để chúng ta dự phòng cái tổn thương thận. Và đấy là với những trường hợp mà bệnh nhân vẫn còn tiểu được. Thế nhưng trên thực tế thì chúng ta vẫn gặp những cái tình huống mà khi bệnh nhân đã suy thận rồi và đã phải lọc máu ngắt quãng rồi, thì trong trường hợp đấy chúng ta có nên tiếp tục truyền dịch nhiều cho bệnh nhân hay không? Thì cái câu hỏi này chúng tôi cũng tranh cãi rất là nhiều lần với kể cả các bác sĩ, các chuyên khoa về thận cũng như là ung thư cũng như là hồi sức cấp cứu. Thế thì vừa rồi tôi có đặt cái câu hỏi đấy ra, thì theo quan điểm của ông ấy thì ông ấy vừa nói là nếu như bệnh nhân mà vẫn còn tiểu được và bệnh nhân vẫn có nước tiểu thì chúng ta truyền dịch nhiều và để chúng ta có thể cho thêm lợi tiểu để chúng ta tránh cái tổn thương thận. Còn khi bệnh nhân đã có tổn thương thận rồi và đặc biệt khi bệnh nhân đã vô niệu rồi thì chúng ta không nên tiếp tục bù dịch cho bệnh nhân nữa vì sẽ gây cái tình trạng quá tải dịch. Thì đấy là cái ý kiến của ông ấy. Yes, I just add some more comment about this one because we did discussing with our college many times. They, of course, when the patient is already renal failure, if we in the condition facility we have a CRT, we do the continuous the hemofiltration, and should we continue to add hyperhydrate or not? That is the first question. The second one is I also agree with you. If we do the intermittent hemodialysis, the patient is already aneuretic, so we should not put hyperfluid on the patient because in the between maybe 12 or 24 hours between the two times of the intermittent hemodialysis, the patient can be fluid overload and the pulmonary edema. So, but if we already have the CRT continuous hemofiltration, so should we continue to put the hyperhydrate or not? The patient is already has no urine output at all. So the question is, if they're on CRRT, where we can remove the fluid we give them continuously, but they're anuric, should we continue to give them hyperhydration? Yeah. On why the patient is on the CRT. And I would say that in that situation, hyperhydration is sort of a waste of effort and time, because all you're doing is giving the fluid and removing it through the dialysis. It doesn't really benefit the patient. And so there's really no point in giving hyperhydration in anybody who's not peeing, whether they're on continuous dialysis or not. Anh Phúc có thể dịch tóm tắt lại cả câu hỏi và cả câu trả lời không ạ? Vâng, trên câu hỏi của tôi là đấy, thì cái câu hỏi thứ nhất là liên quan khi bệnh nhân đã suy thận rồi thì chúng ta không, nếu bệnh nhân còn tiểu được thì chúng ta sẽ cho nhiều dịch và chúng ta cho lợi tiểu. Còn khi bệnh nhân đã không có nước tiểu nữa thì chúng ta không nên cho nhiều dịch nữa. Thế nhưng một cái tình huống là nếu chúng ta có lọc máu liên tục thì chúng ta có tiếp tục vừa lọc máu liên tục mà chúng ta vừa vẫn cứ cho nhiều dịch hay không.
nếu khi mà bệnh nhân không có nước tiểu thì câu trả lời của ông ấy là nếu mà chúng ta trong trường hợp bệnh nhân đã không có nước tiểu rồi thì chúng ta cho nhiều dịch thì không có ý nghĩa gì cả, vừa mất cả thời gian cũng như là mất các cái nguồn lực, vì cái dịch chúng ta cho vào chúng ta lại kéo ra qua cái con đường lọc máu. Thì đấy là cái quan điểm của ông ấy. Tôi sẽ hỏi tiếp một cái ý nữa mà trong chuyên khoa ung thư thì đã đặt ra. Okay, I also agree with you that while the patient has no urine at all, we put the fluid in and we remove by the CRT, it means nothing. However, in terms of like the perception of the, and also I think it's one of the hypotheses from the oncologist point of view, they say that why we put more fluid on the patient is not only to avoid kidney injury, it's also dilutes the toxic substance such as acid uric or etc. happen in the hemolysis syndrome. So what do you think about this one? Well, the way to remove toxins with continuous dialysis is to use the dialysis machine. You can remove as much toxins as you want by doing either hemofiltration or hemodialysis through the machine. There's no particular advantage of using the IV to give the fluid. You might as well do it through the continuous dialysis machine. Yeah, but what about the dilution of the toxic substance by giving more fluid in? You get this. Okay. Giving it through the IV does not dilute it any better than using hemodilution through the dialysis machine. And in most cases, using hemodialysis through the dialysis machine. And the IV fluids is much more difficult from a management standpoint. So it's much more straightforward and much more economical to do it through the dialysis machine using the hemodilution mode of continuous dialysis. Phúc dịch tóm tắt lại cho quý người bạn, vấn đề hơi phức tạp. Vâng, cái câu hỏi của tôi là đấy, thì trong trường hợp một số cái quan điểm của bên các nhà ung bướu là trong trường hợp mà chúng ta vẫn cứ cho thêm dịch nhiều vào bên cạnh cái việc mà để nó dự phòng cái tổn thương thận cấp, thì nó để pha loãng các cái nồng độ các cái chất độc mà khi mà thải ra, ví dụ acid uric gì đó. Thế nhưng mà thì đấy là người ta nói là cho thêm dịch để pha loãng cái chất đấy ra trong máu. Thế nhưng mà trên thực tế thì ông ấy cũng vừa nói là nếu để chúng ta làm cách mà giải quyết những cái chất độc đấy ra bằng lọc máu thì nó có vẻ hợp lý hơn là cái việc mà chúng ta cho quá nhiều dịch vào để chúng ta pha loãng những cái chất đấy. Alright, so thank you very much for... Tôi có một chút ý kiến ạ. Tôi xin lỗi nhờ anh Phúc dịch hộ. Bởi vì thực ra trong cái hội chứng ly giải U, trong những trường hợp mà bệnh lý bạch cầu cấp ấy, với bạch cầu tăng rất là cao, ví dụ 200.000, 100-200.000 thì cái việc truyền dịch đấy còn làm loãng cái độ quánh của máu, tránh tắc mạch nữa. Chứ không phải chỉ có mỗi là mình làm loãng các chất gọi là acid uric vân vân, các chất mà do nội bào nó sản sinh ra, mà còn làm giảm cái độ quánh của máu, tránh những cái tắc mạch, vi mạch sâu nữa. Nên là cái việc mà trong những cái hội chứng ly giải U mà nó có tăng bạch cầu thì bắt buộc là cái truyền dịch rất là quan trọng ạ. Yeah, Dr. Lan just comment about that in the leukemia, why it's a very high leukocytes. So it's increase the viscosity and it can lead to thrombosis. So in this scenario, they need to hydrate the patient. It's not only because of the reduce and dilute the toxin, it can reduce the viscosity of the blood to decrease the thrombo risk. So in that case, the hyperhydrate is a must for the patient with the leukemia with a very high leukocytosis. So yeah, I think it's another story. But here when we discuss about how can we increase the fluid in the patient who already has acute kidney failure, and why we are unable to remove the fluids by urine output itself. So I think it's another story. That's what my comment about this one. So what do you think about that, Professor?
It sounds like we have a big debate, and I know we're running out of time. So maybe I know the audience members have stayed late, so I think we can maybe have this discussion later and talk some more. Yeah, I think it's okay. Thank you very much, Dr. Professor Larry Greenbaum. Actually, your topic today is very useful. It's such focus the basics issue in acute kidney injury, and talking about the debate between the ICU and oncology. Maybe you have another meeting to discuss more in detail. Thank you very much. Very good. Thank you. Cảm ơn bài báo cáo rất trọng tâm và cơ bản của giáo sư. Và còn về những thảo luận giữa về vấn đề hội chứng ly giải U giữa các đơn vị hồi sức và khoa ung biếu thì cả giáo sư Larry và tiến sĩ Tùng thì đề xuất là sẽ có những trao đổi sau về vấn đề này ạ. Xin cảm ơn tất cả mọi người ạ.